Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I and two students from class IELTS 41, we will do unit 19, which is about history. And this book is English Vocabulary V1. Of course, this book I wrote myself. So, hôm nay mình sẽ làm cái bài số 19 đó, nó về chủ đề lịch sử nha các bạn, và thời gian và lịch sử với hai bạn của lớp IELTS 41 của mình. Okay. This is one of the most difficult topic and one of the most important topic in IELTS exam as well. So you need to be very careful. Nhớ nha, đụng chủ đề lịch sử rất là mệt mỏi và nó cũng là chủ đề rất là quan trọng trong IELTS nữa. Okay, so we talk about time and then throughout the ages. So time and throughout the ages. Moment. Turn on the AC. So we have the word time, thời gian. So you have to understand that time and times are different. And time is uncountable, không đếm được nha. Cái chữ thời gian không đếm được nha. But time with S is another word. It means thời đại. Những thời thế, những thời điểm, hoặc là thời đại, chứ nó không có nghĩa là thời gian. So time and times are different words. You have to understand that. Do not use them in a wrong way, okay? Because they have different meanings. Imagine if you have to write the word time or times in IELTS listening part 1, and the answer is time without S, but you write time with S, you get a 0. Có một số chỗ nhiều khi trong IELTS listening của part 1 nó gài mình điền những cái từ rất là giống nhau, ví dụ chữ new hoặc là news hoặc là time hoặc là times chẳng hạn, mà mình không hiểu rõ từ mình sẽ điền sai và bị không điểm. So have to be careful. Now we have next one is throughout the ages. Thông qua nhiều thời kỳ. So we have a word age. Age là chữ age mà nó không viết hoa. So the word age uncapitalized, it means tuổi tác. We also have the verb to age as well, là già đi, lão hóa đi, già đi. But the word age capitalized, it means thời đại. Cái từ age mà nó viết hoa capitalize, nó được viết hoa, nó nghĩa là thời đại nha mọi người. And age, this ages means thông qua nhiều thời kỳ, so it means throughout the different times in history. Okay. Now let's do time 1.1. Answer the question. So Miss Jane, what time do you usually wake up and go to bed? What time do I usually wake up and go to bed? Back in my 20s, I usually wake up at afternoon and in the afternoon. Go to bed. You usually wake up in the afternoon, right? Yeah. So you used to do that. Đã từng. Yes. You used to do that. Yes, so I used to wake up. I used to wake up in the afternoon and go to bed at midnight, or maybe 2 a.m. 3 no, a.m. maybe don't sleep at midnight until 7 a.m. But when I'm at 30, when I reach the age of 30, yes, when I reach the age of something, khi tôi đạt được lứa tuổi bao nhiêu đó. So when I reached the age of 30, when I reach the age of 30, I realize that I realized when I reach the age of 30, reach, y kéo dài. When I reach
the age of 30. When I reach the age of 30, I realize that I should be and must be go to bed before I must go to bed early. Yeah, I must be go to bed before 10 p.m. 10 p.m. and I can still sleep around 2 a.m. but I'm Oh my 33 years old now. Maybe I'm not that old yet. Okay, so do you often set an alarm? Có thường đặt báo thức không? To set an alarm. Yes, I set a lot alarms before I need go to work at 6:30. That's why every day I set alarm around 5:30. So every day my alarm clock goes off at 5:30 in the morning. So your alarm clock goes off. Nó bật lên lúc 5:30 sáng. So my alarm clock goes off at 5:30. To go off. The alarm clock goes off. And sometimes if I feel tired, I ignore my alarm and keep sleep until over 6:30. And then and I realize that I'm late for class. I realize I'm late for work. Yeah, I realize I'm late for work. So I call the work. I call them, and then they said that I'm sick. No. I think no. I don't lie to my boss or my manager that because I'm late. I'm woke up late. I told to my manager that sorry, yesterday I'm so tired. That's why I oversleep. Okay, sometimes it's good to be honest. You know, it's good to be honest. Right. All right. So how many times do you put on snooze? You know the word snooze, right? Snooze is the button that helps people to delay the time that they have to wake up. Cái nút mà snooze nó bấm vô cái tự nhiên nó sẽ delay, nó sẽ làm cho chậm lại cái thời gian mình phải wake up. Nó nhiều khi là 5 phút sau nó lại báo thức lần nữa. Like after 5 minutes, 10 minutes, the alarm goes off again. So you know, eventually you have to wake up, but the snooze button is there, you know. Ngủ nướng á. I know that. To snooze. Maybe I use the nose maybe 2 times. Snooze button. Snooze. Because I set alarm. I set 3 alarm in my phone. 5:30. On my phone. I set 3 alarm on my phone. Yes. Every 5 minutes I set a time. So I set 3 alarm clocks on my phone. That's terrible, yeah. Anyway, so Nghiêm, do you consider yourself a punctual person? Punctual. So punctual means đúng giờ. It's an adjective. Em có coi bản thân như mình là người đúng giờ không? Or are you late a lot of the time? Yes, I'm a person. I'm a person. Yes, I'm a person who respect the time, and I hate people who don't come on time. So you hate the people who does not come on time, right? Yes, and yes, I really late. Okay, and you are really late, I see. So, Yes. Nghiêm, do you write important dates on your calendar on your phone? Có viết những ngày tháng quan trọng lên trên lịch hoặc là trên điện thoại không? Yes, I often write important days such as my birthday on my farm on my phone, or my test schedule. Text, what do you mean? Your text, right? On your text. phone, the text on your phone, right? Test schedule. My schedule. My phone Yeah, schedule. my schedule in my school.
Okay, so Miss Jane, have you ever overslept and missed an important event or appointment? Có bao giờ ngủ quên và lỡ mất một cái sự kiện quan trọng hay một cái buổi hẹn quan trọng? Of course, I haven't. I have oversleep before, but suddenly I didn't remember where and when I overslept and missed an important event. Okay. Event. Yeah. Yeah. Right. Okay. Let's go to 1.2. We need to listen to four speakers talking about their timekeeping. So we have the phrase to keep time. Giữ thời gian, to keep time là tính đúng giờ, tức là đi đúng giờ. To keep time means làm việc đúng giờ. To keep time, làm việc đúng giờ, đi đúng giờ. To keep time. So we have the word timekeeping. It means timekeeping là sự đúng giờ. Teachers, I have a question. Yes. Keep time and be on time is a different meaning or the same meaning? Well, it's a bit different. To be on time means you are not late for something. You arrive exactly at that date. And you are not in a hurry at all. To be in a hurry means là bị vội vã. Tất tả đi vô. So when you are on time, you are not in a hurry at all. You come right at that time and you're not in a hurry. Đến đúng cái thời điểm đó luôn, không có phải vội vã cái gì cả, đó là on time. But when you but keep time, it means like, you know, in general, just be to be punctual, you know. Okay. Nó chỉ có nghĩa là đúng giờ, là giống kiểu mà punctual là mình tôn trọng cái sự đúng giờ thôi. Còn on time là đi đến đúng cái thời điểm đó nhưng mà không có bị vội vã gì hết. In time nó là gì? Mém nó thì trễ giờ. In time means like you almost late for something, but you arrive just in time for something, but you are always in a hurry. In time là luôn luôn phải vội vã, mình giống như mình nhảy lên xe buýt chẳng hạn, mà nó vừa mới chở bánh một cái mình nhảy lên kịp một lúc. Tức là nó không hề on time mà nó chỉ in time thôi, mém nữa là không kịp giờ. So we have the word punctuality. Punctuality, be careful. Punctuality những âm ba nha. Tính đúng giờ. Mình sẽ nghe 4 người nói về cái sự mà giữ đúng giờ, tính đúng giờ của họ và quyết định là ai là punctual, ai là đúng giờ. Who's always late, người nào luôn luôn trễ giờ. Who's always in a hurry, người nào luôn luôn phải vội vàng, vội vã. Who's not punctual but has an acceptable timekeeping according to normal standards, những tiêu chuẩn bình thường. Nên người nào mà không đúng giờ đâu, nhưng mà có một cái sự mà gọi là đúng giờ chấp nhận được dựa vào những tiêu chuẩn bình thường. So acceptable timekeeping according to normal standards means you can be 5 minutes late, for example, for something. When you meet someone, 5 minutes late is okay. 10 minutes may be okay, but 15 minutes not okay. That's according to normal standards, isn't it? Yes. If you come to a wedding, half an hour late is okay too, but not like Half an hour. Yeah, but not like 1 or 2 hours late for a wedding. No. Yeah, that's according to normal standards. Nó tùy nha, nó tùy nơi nha. It depends on the standards of each countries, you know, and each culture as well. Tùy vào nơi, tùy vào cái văn hóa, nhiều khi là chấp nhận được cái này mà cái kia không chấp nhận được. So, for example, if you go to school and you're 5 minutes late, that is not acceptable. But if you come to like a bar or a club with your friend, 5 minutes late is okay, right? Yes. Of course, so it depends on the situation as well. Tùy vào tình huống chứ. Okay, and then below, okay, so let's do this one first, okay? 19A.
So this part about keeping time is not that hard. Cái phần này nó không khó đâu. So 19A. Speaker 1. Ever since the days when I was in high school, I have always come to class or to work a bit late, like 5 minutes late or so. I know that it's not a good thing, but that bad habit has stuck with me until now. When I hang out with my friends, they are okay with it since they are often a bit late themselves. Luckily for me, my workplace adopted flexible working hours a few years ago, so as long as I work productively and meet deadlines on time, I can come and go whenever I want. Speaker 2. I am quite strict with myself, so I never come to work late. In fact, I often commute to work quite early, in case there is a traffic jam or something. I always arrive at my workplace earlier than the others, so I can grab a coffee and get myself ready for work. My colleagues always wonder why I'm so on time. Little do they know that my father was very strict, and so I and my sister were taught that discipline and timekeeping are important from a very young age. Speaker 3. I always hear people telling me to hurry up, as I am a person who prefers to take their time to do everything, so I end up in a hurry every time. Last weekend my girlfriend invited me to a gathering of her friends, but because I was late, I had to run after the bus. Fortunately I managed to jump on it, but I still arrived a bit late. My girlfriend seemed to be quite understanding though. She bought me a cold drink and introduced me to her friends. She always jokes that I'd be late to my own funeral. Speaker 4. I am a person who finds it hard to understand why people have to arrive on time. Whenever I spend time with my family, we often talk about so many things and play video games, so it's quite easy to lose track of time. This is especially true for me, because I often get into gaming so much that I often forget important dates and appointments. At least I am not the one waiting. Speaker 1. Ever since the come to class or to work a bit late, like 5 minutes late or so. I know that it's not a good thing, but that bad habit has stuck with me until now. When I hang out with my friends, they are okay with it since they are often a bit late themselves. Luckily for me, my workplace adopted flexible working hours a few years ago, so as long as I work productively and meet deadlines on time, I can come and go whenever I want. Speaker 2. I am quite strict with myself, so I never come to work late. In fact, I often commute to work quite early, in case there is a traffic jam or something. I always arrive at my workplace earlier than the others, so I can grab a coffee and get myself ready for work. My colleagues always wonder why I'm so on time. Little do they know that my father was very strict, and so I and my sister were taught that discipline and timekeeping are important from a very young age. Speaker 3. I always hear people telling me to hurry up, as I am a person who prefers to take their time to do everything, so I end up in a hurry every time. Last weekend my girlfriend invited me to a gathering of her friends, but because I was late, I had to run after the bus. Fortunately I managed to jump on it, but I still arrived a bit late. My girlfriend seemed to be quite understanding though. She bought me a cold drink and introduced me to her friends. She always jokes that I'd be late to my own funeral. Speaker 4. I am a person who finds it hard to understand why people have to arrive on time. Whenever I spend time with my family, we often talk about so many things and play video games, so it's quite easy to lose track of time. This is especially true for me, because I often get into gaming so much that I often forget important dates and appointments. At least I am not the one waiting. Speaker 1. Is it easy, class? Yes. It's quite easy. Yeah, after all the lessons you have been through, this is easy. Nhưng sau bao nhiêu bài thì các bạn đương nhiên là đến bài này các bạn sẽ cảm thấy nó dễ rồi. Okay, now
So who's punctual? The speaker two. Okay, so the answer is speaker 2. Always late is speaker 4. Yes. Always in a hurry, speaker 3. And speaker 1 has an acceptable timekeeping. Yeah. Okay. Yeah. She is okay. Okay. Okay, let's go through history here and have a read. Các bạn đọc đi. Okay, so Nghiêm. Ever since the days when I was in high school. Yeah, ever since the days when I was in high school, I have always come to class or to Last là work sao a em? bit late. I have Last. always come to class a bit or to work a bit late. I have always come to class or to work. Always. I have always come to class or to work a bit late. I have always come to class or to work a bit late. Like 5 minutes late or so. Late or so. I know that is not a good thing, but that bad habit has stuck with me until now. When I hang out with my friends, they are okay. It seems they are often a bit like themselves. Luckily for me, my workplace adopted. Luckily for me, my workplace adopted flexible working hours a few years ago. So as long as I work productively and meet deadlines on time, I can come and go whenever I want. Okay, từ khi ever since the day từ khi cái ngày mà ever since the days when I something, từ cái ngày mà tôi gì đó, ever since the day when I was in high school, từ cái ngày mà tôi từng ở trong trường cấp 2, cấp 3 high schools, I've always come to class or to work a bit late. Tôi đã luôn đi đến lớp học hoặc là đi đến làm việc hơi trễ chút. Ví dụ như like 5 minutes late, giống như là 5 phút trễ, hay là giống vậy đó. Also, I know that's not a good thing. Tôi biết nó không phải điều tốt đâu. But that habit has stuck with me until now. The bad habit has stuck with me until now. Cái thói quen xấu đó đã dính liền với tôi từ hồi nào rồi, cho tới bây giờ luôn. Cái thói quen xấu dính với tôi liền đến bây giờ luôn. That bad habit has stuck with me until now. Okay, when I hang out with my friends, khi tôi đi chơi với bạn bè, they are okay with it. Họ ok, ổn với nó thôi. Since they are often a bit late themselves, tại vì bản thân họ cũng thường đi trễ mà. Luckily for me, hên cho tôi, my workplace adopted. To adopt something means to bring something into practice. Đem cái gì đó vào thực hiện. To bring something into practice. To adopt flexible working hours. Đưa vào thực hiện giờ làm việc linh hoạt. Một vài năm trước, a few years ago. So it means that it doesn't matter when you come to work, as long as you get work done. Flexible working hours mean that. Cái từ làm việc linh hoạt tức là sao? Mình muốn đi đến giờ nào thì đi, nhưng mà miễn sao công việc nó hoàn thành. Và nó đủ cái số lượng giờ trên nơi làm việc là được. And you can, as long as one day you spend like 8 hours, it doesn't matter if you come at 8, 9, 10 or 11, as long as you finish your work and then you you come 8 hours per day, it's fine. So as long as I work productively, to work productively, làm việc có hiệu quả, làm việc mà xử lý được nhiều thứ, làm được nhiều thứ, thì nó là work productively. As long as I work productively and meet deadlines on time. To meet deadline
On time là không có bị lỡ deadline, nó gọi là hoàn thành đúng hạn. I can come and go whenever I want. Tôi có thể muốn đến và đi lúc nào tôi muốn cũng được. I can come and go. I can come and go whenever I want. Muốn đi đến đi lúc nào cũng được. Okay, Miss Jane. Speaker 2, I'm quite strict with myself. Speaker 2, I am quite strict with myself, and so I never come to work late. In fact, I often commute to work quite early in case. Quite early, cẩn thận, quiet và quite khác nhau các bạn. Careful, quiet and quiet is different. I often commute to work quite early. I often commute to work quite early in case there is a traffic jam or something. I always arrive at my workplace earlier than the others, so I can grab a coffee and get myself ready. So I can grab a coffee and get myself ready for work. My colleagues always wonder why. Colleagues. No. Lick là cái chữ G á. Colleagues. My colleagues always wonder why I'm so on time. Always wonder why I'm so on time. Little do they know that my father was very strict. Very strict. And so I and my sister were Sister. Cẩn thận các bạn. Sister với sister khác nhau nha. Sister là cái người mà giống như là trông trẻ. Còn sister mới là em gái, chị gái. So my sister were taught that discipline. And my sisters were taught that discipline and timekeeping are important from a very young age. Very good. I'm quite strict with myself. Call people late giờ dây thun. True. Người Việt Nam thường gọi những người đi trễ là giờ dây thun. Exactly. Well, I'm quite strict with myself. Tôi khá là nghiêm khắc với bản thân. To be strict with yourself. Nó gọi là nghiêm khắc với bản thân. So I never come to work late. Tôi không bao giờ đi đến nơi làm việc mà trễ đâu. In fact, I often commute to work. You see, the word commute is a special verb that used for work. Cái động từ này là động từ đặc biệt dành cho làm việc nè. Commute to work là đi xe tới nơi làm việc. Just to travel to work, it means to travel to work. Tôi thường đi nơi làm việc. Tôi thường đi nơi làm việc khá là sớm, quite early. In case there's a traffic jam or something. Trong trường hợp nó có một cái kẹt xe cái gì đó. I always arrive at my workplace earlier than the others. Tôi luôn đến nơi làm việc sớm hơn là những người khác. So I can grab a coffee and get myself ready for work. Cho nên tôi có thể mình nắm lấy ly cà phê, tức là đi uống cà phê. Excuse me, can I? Yes. Excuse me, can I ask something? Commute to work and take go to work by bus is the same meaning or different meaning, teacher? Let me check. You should always check, okay? Because sometimes people never remember. I don't remember. So to make the same journey regularly between work and home, it means to commute. Nó có nghĩa là cái chuyến đi thường xuyên đi đến làm việc từ nhà. Nó gọi là to commute thôi. It means to travel to work. Nó bằng cái chữ travel to work thôi. It doesn't concern like how you go to work, like by car, by plane, by whatever. It doesn't matter. Nó không có liên quan đến chuyện là mình đi bằng cái gì nha. Nó chỉ có nghĩa là đi lại đến nơi làm việc thôi, từ nhà. So to grab a drink, to grab a coffee, to grab a tea, có nghĩa là đi uống trà, đi uống cà phê, đi lấy đồ uống.
and get myself ready for work. To get myself or yourself or themselves or himself or herself ready to work. Sẵn sàng để làm việc. Get yourself ready. Sẵn sàng bản thân đi. Get yourself ready to work. Sẵn sàng để đi làm việc nha. Get yourself ready to work. Get myself ready to work. Tôi sẵn sàng, tôi sẵn sàng để làm việc. My colleagues. So this word, of course. Colleague. It's a French word, of course. Một tiếng Pháp đó. Colleague. Okay, plural form, colleagues. Always wonder why I'm so on time. Đồng nghiệp tôi luôn luôn tự hỏi tại sao tôi có luôn luôn đi đúng giờ. To be on time. Đúng giờ. So, to be in time for something. To be in time for something là mém nữa thì trễ, nhưng mém nữa thì trễ cái gì đó nhưng mà vẫn đi theo kịp. To be in time for something and to be on time is a bit different. Đồng nghiệp tôi có luôn tự hỏi tại sao tôi luôn luôn đúng giờ. Little do they know that. Little do they, he, she, you, or I. Little do I know that means họ không biết được rằng, người ta không biết được rằng cái gì đó, người ta không biết được rằng. Little do they know tức là họ know very little, họ biết rất ít. Rằng tức là họ không biết đâu. Little do they know that, họ không biết được rằng. My father was very strict, ba tôi rất là khó. So I and my sister were taught that, cho nên tôi và chị em gái tôi được dạy rằng. Discipline and timekeeping. Discipline means kỷ luật, but it also means một ngành khoa học. Một ngành khoa học. Nhưng mà thường nó nghĩa là kỷ luật. Normally, discipline and timekeeping, kỷ luật và chuyện đúng giờ, rất là quan trọng từ một cái lứa tuổi rất là nhỏ. Alright. Who's next? Nghiêm, right? Speaker 3. I always hear people telling me to hurry up. Yes, I always hear people telling me to hurry up as I am a person who prefers to take their time to do everything. So I end up in a hurry up every time. Last weekend, my girlfriend... Weekend. At weekend. Yeah, weekend. My girlfriend invited me to a gathering. My girlfriend invited me to a gathering of her friends. But because I was late. But because I was late, I had to run after the bus. Fortunately, I managed to jump on it, but to jump on it. But I still arrived a bit late. But I still arrived a bit late. My girlfriend seemed to be quite understanding, was quite understanding. She bought me a cold drink and introduced me to her friends. She always jokes that I would be late. I'd be late to my own funeral. I'd be late to my own funeral. I'd be late to my own funeral. To my own funeral. My own. Không có own gì đó. Own. To my own funeral.
Okay, I always hear people telling me. Tôi luôn luôn nghe người ta nói tôi là lẹ lên, to hurry up. To hurry up. To hurry up means lẹ lên. As I'm the person who prefers to take their time, bởi vì tôi cái người mà thích là take their time, to take time to do something, là cứ thư thả, cứ từ từ làm cái gì đó. To take time to do something. So tôi là cái người cứ từ từ để làm bất kỳ mọi thứ. So I end up in a hurry every time. To end up kết thúc trong một cái gì đó. To end up in a hurry. Kết cục là bị vội vàng. To end up in a hurry, kết cục là bị vội vàng, cứ mỗi lần như vậy. Last weekend my girlfriends invited me. Cuối tuần rồi bạn gái tôi mời tôi đến một cái buổi gathering, một cái buổi gặp mặt của những bạn bè của cổ, nhưng because I was late, bởi vì tôi trễ, I had to run after the bus. Tôi đã phải chạy đằng sau cái xe bus luôn, nó nhảy lên. Fortunately, I managed to jump on it. May thay, hơn là tôi đã ráng cố gắng mà tôi có thể nhảy lên được nó. Nhưng mà tôi vẫn arrive a bit late, tôi vẫn đi tới hơi bị trễ. My girlfriend seemed to be quite understanding though. Bạn gái tôi dường như là khá là understanding, cái người khá là chịu hiểu cho. Dù gì bạn gái tôi là một cái người khá là chịu hiểu chuyện. She bought me a cold drink. Cô mua tôi một cái đồ uống lạnh. And introduced me to her friends. Introduce, âm đầu. Và giới thiệu tôi với bạn bè của cô. She always jokes that. To joke. To joke. Nói đùa. Cô luôn nói đùa rằng I will be late to my own funeral. Cô luôn nói đùa rằng tôi sẽ đi trễ đám ke tang của chính mình. Giống kiểu mà đám tang ta tới hết rồi, xong cuối cùng cái quan tài tới có dòng chữ sorry I'm late. Like that. Well. Now, speaker 4. Jane, please. I'm a person who finds it hard to... I'm a person who finds it hard to understand why people have to arrive on time. Have to arrive on time. Arrive on time. Well, it's not that. Nó không có kết nối mà đến mức như vậy. It doesn't connect like that. Arrive on time. Yeah. Arrive on time. Whenever I spend time with my family. Whenever I spend time with my family, we often talk about so many things and play video games, so it's quite easy to check up time. This is especially true for me because I often get into gaming so much that I often forget important days and appointments. Appointments. Nó phải là nó là pon, mà là po in. Point. Appointment. Po in. Appointment. Nó phải là appointment. Nó là po in. Appointment. An appointment. Try again. Miss Jane just turned it off. Something wrong. Okay, at least another one. Appointment. Okay, đánh dấu từ này đi. Okay. Just mark this word. Appointment. Nè, po nè, in nè, point chứ không phải là point. Nó là po in nha. Appointment.
At least I'm not the one waiting. At least I'm not the one waiting. I'm not the one waiting, yeah. I'm not. Người ta nói the one, người ta the one nha. The one or the one thầy? One là chữ W á. Cho nên là the one nha. Nó là chữ W nha, chứ không phải nó là không phải nguyên âm nha, cho nên là nó phụ âm. The one. Okay. Giống như là chữ U trong chữ university á, nó là bắt đầu chữ giờ chứ không phải là làm chữ U nha. Cho nên nó là the university chứ không phải là the university. Cho nên là the one cũng vậy luôn. Yeah. At least I'm not the one waiting. At least I'm not the one waiting. At least I'm not the one waiting. Okay. I'm a person who finds it hard. Thì tôi là cái người mà thấy nó khó lắm để hiểu được tại sao con người ta phải arrive on time. Tới đúng giờ. Tôi thấy thật là khó hiểu tại sao con người ta phải đến đúng giờ. Bất cứ khi nào tôi dành thời gian với gia đình tôi, to spend time with someone. Chúng tôi thường nói về nhiều thứ lắm và chơi trò chơi điện tử. So it's quite easy to lose track of time. To lose track of time, mất dấu thời gian tức là sao? Mất dấu thời gian tức là sao? To lose track of time tức là sao? Là quên thời gian. Không biết trời trăng, giờ giấc gì luôn. Không biết trời trăng giờ giấc gì luôn, không biết mấy giờ nữa. Mất dấu thời gian luôn rồi. Cái chuyện mà mất dấu thời gian, lose track of time này thường xảy ra khi các bạn thấy thôi chắc thôi còn 5 phút nữa ngủ xíu nữa đi. Yes. Một lúc sau 3 tiếng đã trôi qua. Well, you often lose track of time when you try to sleep 5 minutes more. And then when you wake up, 3 hours has already passed. Okay. Tôi thường cho nên rất là dễ để mà mất dấu luôn, không biết là mặt trời trăng mấy giờ luôn rồi. Điều này đặc biệt là đúng với tôi bởi vì tôi thường get into gaming so much, thường đi vào chơi game quá nhiều. I often forget important dates. Tôi thường quên những cái ngày tháng quan trọng. To forget dates. Quên những buổi hẹn ngày tháng. Quên những ngày tháng hoặc là buổi hẹn. Và những cái buổi hẹn appointments. At least I'm not the one waiting. Ít nhất tôi không phải là cái người phải chờ. At least I'm not the one waiting. Alright, so let's go to 1.3 now. So, below are the most common phrases about time. Dưới đây là những cái cụm mà thông dụng nhất về thời gian này các bạn. You have to complete the sentences below using the correct phrase in its appropriate forms. Các bạn phải hoàn thành những câu bên dưới này sử dụng cái cụm chính xác trong cái dạng phù hợp của nó. So you have on time, đúng giờ, in time, mém nữa thì trễ. Spend time, dành thời gian. Save time, tiết kiệm thời gian. To take so long to do something means tốn quá lâu để làm cái gì đó, tốn quá lâu để làm cái gì đó. Take so long to do something. To take time to do something. I mean, of course it means cứ từ từ làm cái gì đó. And you also have the word time consuming. Tiêu thụ thời gian tức là sao? Tốn, lãng phí thời gian. Time consuming. Consume á, chứ phải consume nha. Cái chữ u tiếng Anh nó là you, cho nên là eu, cho nên là consume chứ không phải là sum. Time consuming means tốn thời gian. To lose track of time, mất dấu thời gian luôn, không biết trời trăng mấy giờ nữa. To run out of time, hết giờ. To run out of time, hết giờ. The right time, đúng giờ. The right time là cái đồng hồ
có chỉ đúng giờ không? Đồng hồ có chỉ đúng giờ không? Hay là có bị chệch 5 phút hay 10 phút gì đó? So it means if your watch or your clock it show the right time, it means is it exactly at that time, or is it 5 minutes early or 5 minutes late, something like that? Is your clock accurate? Is your clock or watch accurate? Cái đồng hồ có chính xác không nhỉ? Đó chính là the right time á. Okay, let's do this one now. So you have 9 spaces that you have to put in there. Okay, rồi các bạn làm đi. Please do it. Okay, so number 1 it's we are time consuming. No. Chúng ta hết giờ rồi, ông cần phải quyết định ngay bây giờ, ông tổng thống à. We are running out of time. Chúng ta đang đang sắp cạn hết thời gian rồi đấy. We are running out of time. Running out of time. We are running out of time. You need to decide now, Mr. President. Number 2, xin lỗi, cái đồng hồ kỹ thuật số này nó có chỉ đúng giờ không vậy? The Có một right cuộc hẹn time. quan trọng ở 3 giờ. Tôi rất là muốn đến đó kịp lúc. Be on Excuse time. me, does this digital clock show The right time. yes, the right time? I have an important appointment at 3 o'clock. And I really want to get there. Be on time. On time. Very good. The right time and on time. So number 3 is in time. You arrived just in time for dinner. Yeah. Come in, please. Everyone is here already. Anh chị đến vừa kịp lúc luôn cho bữa tối. Làm ơn vào đây, come on. Mọi người ở đây hết rồi đó. Everyone is here already. Mọi người ở đây hết rồi đấy. Okay, number 3. Sorry, this should be number 4. Cái này phải là số 4 mới đúng, tại sao nó lại? So number 4. Why does it take so long? Why does it take so long for Jimmy to finish his classes? He should be home by now. Tại sao nó tốn lâu dữ vậy cho Jimmy nó hoàn thành những cái lớp học của ảnh vậy? Con nó nên ở nhà bây giờ rồi. Bây giờ là phải nên về nhà rồi đó. He should be home by now. Câu số 5 nè. There is no need to hurry. Just take time. Just take time. Number 5 is take your time. There's no your need time. to hurry. It is a sentence that you tell someone else. Nó là một cái câu mình nói cho ai đó khác. There's no need to hurry. Không cần phải vội vàng đâu. Take your time, cứ từ từ thư thả đi. Take your time. So number 6 is time consuming. Writing books is a very time consuming activity for Mr. John TRAN, and even more so for his editor Lucy. Cái chuyện viết sách đó, nó là một cái hoạt động rất tốn thời gian cho Mr. John TRAN, mà nó còn nhiều hơn như thế cho cái người phải biên tập sách của ông ta tên là Lucy. We hope you appreciate all our hard work to help you speak English correctly. Chúng tôi hy vọng là các bạn trân trọng tất cả những cái nỗ lực làm việc rất là chăm chỉ của chúng tôi để giúp các bạn nói tiếng Anh một cách chính xác. Time is money, so don't forget to purchase his books. Thời gian là tiền bạc, vì vậy đừng quên mua những cuốn sách của ông nhé. Well, of course. Vài phút giải trí, vài phút PR bản thân. Of course, I can advertise myself sometime. Yeah. Now, number 7. It's a good idea to prepare your lunch the night before to save time. To save time. In case you have to work hard the next day. Thật là một ý tưởng tốt để mà chuẩn bị cái bữa trưa trước một cái đêm trước đó luôn. Chuẩn bị bữa trưa một đêm trước đó là một cái ý tưởng tốt đấy, để mà tiết kiệm thời gian trong trường hợp các bạn phải làm việc rất là nặng vào cái ngày hôm sau.
Okay, number 8. Student often Close track. I know. Maybe no. lose track of time, or you can take their time as well. Số 8 có hai đáp án. Yeah. Number 9 lose as track well. of time. Students often lose track of time when they have to practice pronunciation a lot in Mr. John's classes. No, this is not true. Học sinh, sinh viên thường là không biết trời trăng thời gian như thế nào luôn khi họ phải luyện tập phát âm rất nhiều ở những lớp học của ông John. Không, điều này không đúng đâu. Hoặc là students often take their time, thường là cứ từ từ thư thả, không có cần phải vội vàng khi họ phải luyện tập phát âm rất nhiều ở những lớp học của ông John, nhưng mà điều này không đúng đâu. So it means that they don't lose track of time. Sometimes they don't really practice that much. Đôi khi họ không có luyện tập nhiều như vậy đâu. So number 9, musicians often take their time or lose track of time when they hang out playing music together. Những nhạc sĩ thường là không biết trời trăng thời gian thế nào luôn, hoặc là cứ từ từ thư thả khi họ chơi với nhau, gặp nhau, chơi với nhau, chơi nhạc cùng nhau. Okay, let's do warning here. Nghe please. Warning. Take plus time. Warning. Take plus time is Take. used in Take. Take. Không có tách gì đó. Take time. Take plus time. Is used in the following way. Following way. Following way. Following. In the Following way. Following way. Yes. Take your time. Don't hurry. Take a long time. Take too much time. We can say it took a lot of time. It took so much time. It took too much time. But be careful. When using long. It took a long time. It took so long. It took so long. Not it took too long time. It took so long time. Ok, cảnh báo là cái chữ take cộng với time á, take plus time thì được sử dụng ở một cách sau đây. Take your time, cái từ từ thư thả, không cần phải vội vàng. It means don't hurry, đừng vội. Take a long time, tốn một thời gian lâu dài, tốn lâu dữ vậy. Take too much time, tốn quá nhiều thời gian. Chúng ta có thể nói là it took a lot of time, điều đó tốn nhiều thời gian lắm luôn á. Hoặc là it took so much time, làm gì tốn thời gian dữ vậy. It took too much time, cũng gần như nhau thôi. Nhưng mà phải cẩn thận cái dùng chữ long. It took a long time. It took too long. Hoặc là it took so long. Không ai nói là it took too long time. Không có too long time nha. Tại vì long, dài này có nghĩa là dài về thời gian rồi, cho nên nó không lặp lại chữ time nữa. Because long here already has the meaning that it's a long time. So you do not repeat the word time again. It took too long time, wrong. It took so long time, wrong. Cũng sai hai này nha, cẩn thận cái chuyện này. Please be careful with this one. Now, let's go to throughout the ages. Answer this question. Okay, so do you know about past events, những sự kiện trong quá khứ? Do you know about past events in your country? Các bạn có biết những sự kiện trong quá khứ trong đất nước các bạn không? Like for example, The day independence. yes, in what year did Vietnam achieve our independence? Total independence. Total independence is April 30th, April 1975. Yes, total independence is April 30th. April the 30th, 30 tháng 4. April the 30th, 1975. 75 mới là total independence nha. Yeah. What about 1945? What happened? 1945 có chuyện. This night in the 1945 August, in the North Vietnam independent.
the Declaration of Independence, tuyên ngôn độc lập, Có tuyên thể bố độc đó lập. là the birth of Việt Nam hả? Say again? The birthday of Việt Nam. You can say that. You can say the birthday of the country of Vietnam. Sinh nhật của đất nước tên là Việt Nam. Okay. So what happened? Okay, so who introduced the Vietnamese writing system? Ai giới thiệu ra, ai đã đưa ra cái hệ thống mà chữ viết của Việt Nam? Who plays a very large role in introducing the writing system of Vietnam? I remember is Alexander Rhodes. French. Yes, he is French. he's not French. I think he is Spanish. Spanish, Or, yeah. Alexander Rhodes. Yeah, Alexander Rhodes. I think Alexander Rhodes plays a vital role in introducing the modern Vietnamese writing systems. You have to understand and remember these important events, okay? Yeah. So there's another one that happened in 1945. That is 2 million North Vietnamese people died due to starvation. Năm 1945 nó nạn đói. Năm 1945 á, 2 triệu người Việt Nam, người Bắc Việt Nam chết vì đói. So 2 million North Vietnamese died do là chính sách của Nhật ấy, phát xít Nhật. It's because of the Japanese imperial Japanese policy that killed a lot of people. Due to starvation caused by the terrible imperial Japanese policy. Because by that time our country, North Vietnam was occupied by the Japanese, you remember? Cái khúc đó đến năm 1945, cuối 1945 người mới giành độc lập được mà. Okay, so what topics are often taught in history classes? Những chủ đề nào thường được dạy ở những cái lớp học lịch sử? So what do you remember? The World War One. Yes, World War One. World War Two. And World War Two. But one topic that they don't often teach is the Cold War, chiến tranh lạnh. Yeah. Rất là ít khi nào được dạy luôn á. The Cold War was the ideological war. An ideological war between the Soviet Union and USA. Yeah. Một cuộc chiến tranh mà về ideology, về cái tư tưởng hệ, ý thức hệ. Yeah. Một bên là ý thức hệ cộng sản, một bên ý thức hệ là tư bản chủ nghĩa. So it's an ideological war between the Soviet Union and USA. So between communism and tư bản chủ nghĩa là nguồn vốn, capitalism. Between communism and capitalism. Did history classes teach you about peacetime as well? Có dạy về thời bình không? Like teaches you like about công cụ lao động, like tools of work were những công cụ làm việc hoặc là chiến tranh, tools of work or tools of war. Did they teach you about culture as well? Có dạy về văn hóa không các bạn? Yes, of course. Yes, of course. Yeah. Because history is culture, những nền văn hóa, and history also includes customs, những tập tục tập quán.
History about development people, develop people. Yes, it also includes evolution, the evolution of mankind. Sự tiến hóa của loài người, the evolution of mankind, not just war, you know. 80% of the human history includes war, yeah. 80% của cái lịch sử con người nó bao gồm là những cuộc chiến rồi. Thật sự luôn á. Yeah. Okay, so do you know about the wars that your country was involved in? Các bạn có biết về những cuộc chiến mà đất nước các bạn đã tham gia vào hay không? So the Vietnam against Chinese 1,000 years. yes, for 1,000 years. For 1,000 years, Vietnam was occupied, bị xâm lược, bị chiếm đóng, was occupied by the Chinese. 1.000 năm đô hộ giặc tàu á, 100 năm đô hộ giặc Tây. So 100 years occupied by the French, nearly 100 years. 20 năm là của Mỹ. So 20 years by the American. Okay, so there are words that is not often talked about, but right now they talk about it. It's the 1979 war between Vietnam and China. 1979, the 1979 war between Vietnam and China. Cuộc chiến tranh biên giới. Now they start to teach that in history class, but before that it was often ignored. Hồi trước người ta thường ignore, là bỏ qua luôn á. Now, cuộc chiến tranh chống Pol Pot nữa nha. So it was 1976, right? 76, right? Yes. I'm not sure. But from the war between Cambodia and Vietnam. Pol Pot war with Vietnam. Nè, 1978. So 1978, 150,000 Vietnamese troops invaded democratic Cambodia and overran the Cambodian Revolutionary Army in just 2 weeks. The Cambodian Revolution Army is actually Pol Pot. Quân đội mà cách mạng của Campuchia chính là quân Pol Pot á. 150.000 lính Việt Nam vào năm 1978. So basically it's the war against Khmer Rouge, Khmer Đỏ. So of course it was the war between communists and communists. So đó là cuộc chiến giữa những người cộng sản với nhau á. So this is a war between communists and communists. Yes, những người cộng sản với nhau. Tại vì nó ác quá, cho nên mới đem quân qua diệt nó. Because of course Khmer Rouge was extremely brutal. They killed up to 2 million Cambodians during their regime. Regime là cái during the regime, các bạn cứ tra là during the regime, the Khmer Rouge killed 2 million Cambodian, and it is considered as one of the worst genocide in history. Diệt chủng á, nạn diệt chủng luôn á, tức là giết toàn bộ dân tộc luôn á. So it was considered to be one of the worst genocide in history. You remember, side means to kill, right? Pesticide, to kill off the pest, thuốc diệt côn trùng. Genocide means to kill off the whole generation, giết cả một cái thế hệ luôn á. Genocide, diệt chủng.
Alright, so do you know how the people in your country lived in the past historically? Các bạn có biết được những người trong đất nước các bạn sống như thế nào trong quá khứ không về mặt lịch sử? So I have to tell you something that the word history is pronounced like history. History. Hai âm thôi nha, chứ không phải history đâu nha. No. It's history. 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 Không bao giờ là history mà là phải là history. Tại sao lịch sử luôn luôn là chuyện của đàn ông? Why history is always about the story of him. But why is not woman's story? You know why? Đàn ông có dạ tâm. Sorry? Đàn ông Because all of the guy go to work is men. That's why maybe Because men often fight each other. But women, they do not make war like that. They just go. Well, they just talk behind each other's back but never make a war. Phụ nữ chỉ có nói đằng sau lưng người ta thôi chứ thực sự là không có tạo ra chiến tranh. It's like that, you know. Chỉ có nói sau lưng thôi chứ không có chiến tranh đâu. Maybe. Anyway, so we have the word historic là quan trọng về mặt lịch sử. Be careful with these two adjectives, okay? Historical means liên quan tới lịch sử. Một cái là nó nhấn mạnh sự quan trọng nha. So historic means very important in terms of history. For example, the Independence Palace. Cái chữ đó đọc là palace, không phải là palace đâu nha. Palace. Palace. The Independent Palace. It's historic. Cái cung điện, cái gọi là dinh độc lập á, nó được coi như là quan trọng lịch sử. Because it was a very important administrative building of the previous government. Nó là cái administrative building, một cái tòa nhà quản trị, một cái tòa nhà mà chính quyền cũ, rất là quan trọng. Nó là historic, nó quan trọng bằng lịch sử. But the other ones are just historical, like we have historical building, for example. Những tòa nhà lịch sử nó không có quan trọng lắm nhưng mà nó liên quan lịch sử thì nó là historical building. A lot of historical buildings, they are not that important, but they play some role in history, but not that important. Nó đóng một cái vai trò nào đó trong lịch sử nhưng mà nó không quá quan trọng thì nó chỉ là historical mà thôi. So, do you know how the people in your country live in the past historically? Like, how do they dress? What do they eat? How do they speak? And how do they act? How do they think? So, Miss Jane, do you know how the people in Vietnam live 100 years ago, for example? 100 năm trước em biết người Việt sống sao không? Actually, I didn't know about our people live in 100 years before. I just heard about my teachers. I was taught by my teacher. Oh. They says the 100 years before ago, the people can eat potatoes. Just potato? And I don't think the potato is a good thing for now. I think củ sắn. I don't know how to say củ sắn. No, you don't have to say that. But they eat something similar to potato, yeah. But Yeah, basically there weren't many types of food to eat. Không có nhiều loại, lúc đó không có nhiều loại thức ăn để ăn đâu. There weren't many types of food to eat. And the Vietnamese people were poor.
Mostly poor and skinny. Phần đông Yes. là ốm yếu và rất nghèo. Yes. Even 1 year they can eat meat one time a year. Mhm. Yeah. Like, In the special days they can eat. during Lunar New Year. Yes, maybe a lunar New Year's. Chọn một năm đến một Tết để ăn thịt thiệt luôn á. Well, if you watch the movie Đất rừng phương Nam, you will know exactly how life was when Vietnam was under the French occupation. When Vietnam was under the French occupation, khi Việt Nam bị dưới sự cai trị của người Pháp ấy. So if you will watch that movie Đất rừng phương Nam online, you can search on movie site. You can see how the Vietnamese people were living there. So they were mostly farmers and businessmen and women, but small business only. Chỉ là doanh nghiệp nhỏ thôi, bán đồ ngoài chợ, like selling things on the market. And mostly farmers, phần đông là vẫn là nông dân. And back then, sorry. Mấy chục năm bao cấp đó thầy, cũng giống như cái thời. Yeah, exactly. Before 1986. Yes. So it was like from 1975 to 1986, Vietnam was put under cấm vận, was put under a cái chữ cấm vận gì cũng tiêu rồi. Moment. Sorry, I need to check this one. Google Translate, please. It's a embargo, or that's another word I was thinking of. Was put under an embargo by I don't remember, but probably by the American. Was put under an embargo. Life was very difficult. Thời đó là thời mà khó khăn lắm luôn á. 1975 to 1986, it was really difficult. Around 11 years. Exactly, 11 years. So, you know what happened in those years? No. 4 million Vietnamese tried to flee to America. 4 triệu người Việt Nam tìm cách flee, chạy trốn đến nước Mỹ. So, 4 million Vietnamese tried to flee to or try to run or flee to America. So actually 1 million died at sea. 1 triệu người chết trên biển. So they died. So 1 million died at sea due to sharks, cá mập, due to sharks, pirates, hải tặc, or drowning, hoặc là bị chìm luôn. Bão. Or storms, bão nữa nha. Drowning or storms. The ones who were lucky enough, they were picked up by international ships, bởi những tàu thuyền quốc tế thì là may mắn thôi. So a lot of them they arrive at Taiwan, they arrive at Indonesia, Malaysia, or Thailand, other countries, you know. Just about, I don't know how much managed to arrive to California, I don't know. Maybe about 1 million, something like that. Okay. So, okay, already answered 4 questions for you already. Yes. Okay. Jane, can you read the warning? Times. Warning. Time and times are different in meaning. His house is 3 times more expensive than mine. Not 3 times. She got married 4 times. 4 attempts
4 attempts. Before she met him. Before she met him, not 4 times. 6 times 3 6. Kéo is dài cái x ra. 18. Prolong the X sound. 6. 6 times. Kéo dài cho x ra. 6 times. 6 times. Đó, 3 rất tự nhiên. That's very natural. 6 times. 6 times 3 is 18. 6 Equal times 3 is 18. 6 times 3 is 18. Equal to multiply. Multiply, not time. This object. This object. The first simplifier. This This object was made during prehistoric times. Prehistoric. This object was made during prehistoric times. Ok, Not cái chữ time và times mình có nói ở lúc đầu nó khác biệt về nghĩa nha các bạn. Thử dùng những ví dụ này. Just look at this example. His house is 3 times more expensive than mine. Nhà của anh ta thì mắc gấp 3 lần nhà của tôi, tức là 3 lần này. 3 times. Bà này đã cưới 4 lần, tức là 4 lần thử, 4 attempts trước khi bà gặp ông ta. 4 lần thử, 4 attempts. 6 times 3 is 18. 6 nhân 3 là 18. Thì cái chữ times là nghĩa là nhân, phép nhân, multiply. Cái vật thể này đã được tạo nên trong cái thời pre là trước nè, cộng với lại historic là quan trọng về lịch sử, nó ra chữ prehistoric là tiền sử. Tiền là trước, tiền sử, tức là trước khi con người ta biết viết lịch sử. So it's before humans write down what happened. Trước khi con người ta viết ra những điều đã diễn ra, đó là tiền sử. So this object was made during prehistoric times. Cái vật thể này đã được tạo nên trong những cái thời tiền sử. Thời là times nha, có s, chứ không phải là thời gian, là time như này. Ok. Okay, let's do 1.4 now. Fill in the excerpt below you with words from the box in the appropriate forms. Các bạn điền vào những cái trích đoạn, những cái excerpt là những cái đoạn nhỏ bên dưới này với những cái từ cái hộp trong cái dạng phù hợp. Then read the whole story aloud. Sau đó viết, sau đó là đọc nguyên cả cái câu chuyện này ra, đọc to câu chuyện này ra. Okay, so you have these words now. Dài lắm nè. Of course, it's long. Patriot. We might not finish this one today, but we will continue on Monday as well. Mình sẽ tiếp tục cái này vào thứ hai thôi, don't worry about it. So, first word, patriot. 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 Người yêu nước. So it comes from the word patria. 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 Or patri. Patria means đất nước. It means the country or the place you belong to. Yes, belongs. Cái nơi mình thuộc về, patria, cái nơi mà cội nguồn, patria. Nó liên quan đến chữ Patrick á, cái tên Patrick á. It's related to the name Patrick, of course. Patriot là người yêu nước. Nhà yêu nước, người yêu nước. So patriot is someone who have a deep love for their country. Một cái người có một cái tình yêu rất là sâu đậm với đất nước của họ. It's a patriot.
sẵn sàng xả thân vì đất nước. So a person who's ready to lose or to die for his or her country. A patriot is always ready to die for their country. Luôn luôn sẵn sàng để chết vì đất nước. Đó là patriot. So next one, to defeat. Y kéo dài các bạn. To defeat someone or something means đánh bại ai đó hoặc cái gì đó. Defeat. But also you can find defeat as a noun too. Sự bại trận, sự thất bại, defeat. Next one. So we have the word colonialism. It comes from the word colonel. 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 Colonel means a colonel là trung tá quân đội. It's a someone in the army is a very high rank. Colonel is under the generals, you know, dưới mấy ông tướng là tá. So colonel is someone is below the general, a bit below the general. Trung tá quân đội. So we have the next word is colony. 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 A colony here means thuộc địa. Thuộc địa là một cái vùng đất mà bị chiếm đóng bởi một cái nước mẹ nào đó. So a colony is a clan that was occupied. Một vùng đất đã bị chiếm đóng, nó chính là thuộc địa. So colony. You might remember that the word colony also means một bầy đàn, like a colony of ants, một bầy kiến. But in history, colony means a land that was occupied. Một vùng đất đã bị chiếm đóng, nó chính là thuộc địa. So the next word is colonist. Colonist, kẻ người hoặc là kẻ thực dân. Thực dân tức là dân đi chiếm đất người khác. So thực dân, colonists are the people who take over, who come and take over the land of others. Những người mà đến và chiếm đất của người khác. The people who come and take over the lands of others. They are colonists, thực dân. Hay là kẻ thực dân hay người thực dân. So the next word, it's colonial. It's the adjective. Thuộc về, thuộc địa. And this word here is colonialism. Colonialism. Chủ nghĩa thực dân. Tức là làm sao? Là cái chủ nghĩa chuyên cầm lính, đưa lính đi để chiếm đất của người khác, bắn giết và chiếm đất. So basically, chủ nghĩa đế quốc là khác hay giống này? Đế quốc là imperialism. Nó sẽ là giống như có một ông lãnh chúa rồi mà đi giống như của Nhật là imperialism á. So basically colonialism and imperialism it's very similar. Imperialism, chủ nghĩa đế quốc. Thực sự đế quốc thực dân nó cũng gần như nhau rồi. Like imperialism and colonialism, they both use their army to occupy or to take over the land of other countries. Nó đều dùng cái quân đội mạnh để đi chiếm đất của người khác. Next one, enemy. Enemy, kẻ thù. Enemy. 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 Next one, vessel. Vessel là một cái thuyền hoặc là thường vessel là một cái thuyền, yeah. Normally vessel is like a boat. Check this word out, you will see.
A vessel is a large boat or ship. Một cái thuyền bè rất là lớn. Một cái thuyền lớn, a vessel. Manpower, sức mạnh của con người, tức là sao? Manpower là sức người. Hoặc là lượng người cần thiết để làm việc. So the amount of people necessary to carry out a work, it's called manpower. The necessary number of people to carry out work. Cái số lượng người cần thiết để thực hiện công việc của nó chính là sức người, lượng người. Manpower. So, next word. Administrative. Administrative mang tính quản trị. So the verb is to administer. Nhà điều hành. Yeah, điều hành, quản trị gì đó, to administer something. Quản lý, điều hành cái gì đó. Okay, uprising. So it comes from the word to rise up. To rise up. To rise up. To rise up. Âm Z nha các bạn. Rise up. To rise up means vùng lên. Vùng lên. Đấu tranh. To rise up against something. To rise up against something. Vùng lên đấu tranh chống lại gì đó. So we have the noun uprising. Uprising. We have the word, the noun uprising. Uprising. Uprising means sự vùng lên đấu tranh. Hoặc là cuộc bạo động, cuộc uprising là cuộc vùng lên đấu tranh thôi. So it can be countable. Có đếm được nha, có nhiều vụ vùng lên đấu tranh. So it can be, there can be many uprising. Interfere. To interfere. Interfere. To interfere with something or someone. Can thiệp. Interfere là can thiệp. Can thiệp vào cái gì đó hoặc ai đó. To interfere with something or someone. Like for example, don't interfere with my work. Đừng can thiệp vào công việc của tôi. Okay. And of course the noun is interference. Sự giao thoa của sóng chẳng hạn. Wave interference. Sự giao thoa của sóng, wave interference. Interference còn là sự can thiệp nữa. Okay. Dependence. So dependent. We have dependence means sự phụ thuộc. Có thể phụ thuộc theo kiểu mà nghiện thuốc á. It can be dependence, like for example, drugs dependent. But here dependence means you depend economically, or you depend on other country to survive. Phụ thuộc vào đất nước khác, có thể về mặt kinh tế để sinh sống, thì nó là dependence, sự phụ thuộc. So next word, independence. Sự độc lập. Next word, territory. Territory. Mấy bạn nào nhớ cái từ này không? Khi học về động vật, when we learn about animals, we knew this word before. Territory. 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 Lãnh thổ. Hay là cái vùng đất mà một người có thể kiểm soát được.
a piece of land that someone control. Một cái mảnh đất, một đất nước kiểm soát, nó chính là lãnh thổ. A territory. So the noun form is territorial. Thuộc về lãnh thổ. Next one, slave. You know who is a slave? Nô lệ. Slave. So slavery. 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 Slavery là nạn nô lệ. Hoặc là sự bắt làm nô lệ. Dạ con này. Say again. Slavery still, yeah. We have sex slavery in Thailand or somewhere in the world. There are sex slavery, nạn nô lệ tình dục. Yes. Now there are still people being kidnapped, bị bắt cóc. There are still people being kidnapped and they are enslaved. To enslave someone. Động từ to enslave someone. Bắt ai đó làm nô lệ. So enslaved is an adjective, bị bắt làm nô lệ. Okay, dominate. You remember the word domino, right? Domino. Yes. Well, domino means like something that happens as a result of something else. Yeah, domino effect. Hiệu ứng domino là nó diễn ra theo cái kiểu mà cái này ảnh hưởng cái kia. Dạ. But dominate here, what does it mean? Dominate. To dominate someone or something mean áp đảo ai đó hoặc cái gì đó. Áp đảo ai đó hoặc cái gì đó. Like for example, advanced weapons often dominate the battlefield. Những cái vũ khí mà hiện đại nó thường là nó áp đảo cái chiến trường. Advanced weapons often dominate the battlefield. Đó là lý do tại sao mà Ukraine có thể giết được nhiều vũ khí cũ hơn của Nga là vậy đó. That's how the Ukrainian army right now, Ukrainian army 2022 vẫn còn chiến tranh Ukraine và Nga. That's why in 2022 Ukrainian army managed to destroy so many Russians equipment because they have advanced weapons. Advanced weapons. Yes, dominate. So of course, the noun form is domination. Sự áp đảo. Now, next word is invade. Don't worry if we cannot finish this one on time. We'll continue on Monday anyway. To invade a country or a place. It means xâm lấn, xâm lược, xâm chiếm một đất nước hoặc một nơi nào đó. To invade a place, invade a country. Xâm lấn, xâm lược, xâm chiếm. Invade. So we have the word invader. Kẻ xâm lược. Invader. The adjective is invading. Mang tính xâm lược. For example, the invading Russian army is facing difficulty on the Ukrainian battlefield. Quân đội Nga mà đang xâm chiếm đang gặp vấn đề khó khăn trên chiến trường Ukraine.
the invading Russian army is facing difficulty on the Ukrainian battlefield. On the chứ, vậy you là giờ mà, so là on the Ukrainian battlefield. For example. So the noun form is invasion. Invasion. Sự xâm lược. Invasion. For example, when did the French invaded Vietnam? Năm bao nhiêu người Pháp xâm lược Việt Nam các bạn? 1858. 1858. In 1858. In central North Vietnam. Sorry? In central of Vietnam. Is it the central of Vietnam, right? Yeah. Yes. In Da Nang. Oh yeah, but back then it was still considered Vietnam anyway. Nó vẫn được coi là Việt Nam thôi. The first place. Yes, they started to invade Vietnam. This invasion led to their near 100 years occupation. Cái sự xâm lược này dẫn đến một cái gọi là một sự xâm lược 100 năm á. This invasion led to the near 100-year occupation. Alright, so capitalism. Các bạn nhớ cái từ capital khi mình học về doanh nghiệp không? You remember the word capital when we learn about business and things? No, maybe no. Capital means nguồn vốn. Nguồn vốn để bắt đầu là doanh nghiệp. So it's the amount of money. Say again. Đó là thủ đô luôn không? Yes. An amount of money to start a business. Lượng tiền để bắt đầu doanh nghiệp. But capital also means thủ đô. So we have the word capitalize. Capitalize. Capitalize là nó còn có nghĩa là được viết hoa, được viết in hoa nữa. Viết in hoa tức là viết chữ bự đó. Capitalize được viết in hoa. But what does capitalism means? Chủ nghĩa tư bản. So capitalism means that you allow businesses to become so big and so they can sell their products everywhere in the world and they can exploit the workers for maximum profits. Chủ nghĩa tư bản có thể là bóc lột những người làm công để có được lợi nhuận cao nhất có thể. Capitalism means the exploitation of the workforce to maximize profit. Rồi lợi nhuận nó đến cái mức kinh khủng lắm luôn á. Look at Amazon and eBay workers. They are paid very, very bad wage and they have to work so much. Ở bên Mỹ là cái vụ mà những người làm công cho Amazon và eBay là những cái người mà bị trả rẻ mạt nhất luôn á, mà bị bắt làm rất kinh khủng. Nó bóc lột lắm luôn á. Sao ta thích qua tư bản này? Say again? Sao ta thích qua tư bản rồi? Nó gọi là cái gì? Ngọn cỏ thì luôn luôn xanh hơn ở bờ bên kia. Yes. The grass is always greener on the other side. Once you know the truth, you don't want to go back there. Khi biết được sự thật, không quay lại đâu. Next one. Army. Quân đội. So it comes from the word to arm someone. Động từ to arm someone không nghĩa là cho con người ta cánh tay đâu nha. No. To arm someone tức là trang bị vũ khí cho ai đó.
What? Cho ta súng, cho ta dao, cho ta bom chẳng hạn, đó là trang bị vũ khí với người khác. To arm someone. To arm someone. Armed, có vũ trang. So army means quân đội. So army means of course the people who have guns and they have training. Đương nhiên người ta có súng và có được training, có huấn luyện. Đó là army. So armies here are plural, số nhiều nè. Puppet. Puppet. Puppet, what does it mean? Con rối. It can mean puppet in politics, you know. Con rối về chính trị, tức là chỉ làm bù nhìn. Con rối, con bù nhìn. So for example, a puppet government listens to someone else. They do not have real power. Chính quyền bù nhìn thì làm gì có quyền lực thực sự. A puppet government, they do not have real power. And they listen to someone else. Họ nghe cái người nào đó khác, không phải là nghe nhân dân. They do not listen to their people. They listen to someone else. A puppet government. Now, bloodshed. It comes from the word to shed blood. To shed blood. Chảy máu. Bị đổ máu ra. Bị chảy máu ra với lượng lớn. So you are bleeding, but it's a big amount of blood that is lost. Một lượng lớn máu mà bị lost, bị mất. Shed blood. So next one, we have the noun bloodshed. Đổ máu. Vụ đổ máu. So a bloodshed is often caused by a conflict, you know. Một cái sự mà a conflict often causes bloodshed. Một cái sự xung đột thường là nếu có vũ trang thì nó sẽ gây ra đổ máu. A conflict, if people are armed with guns and weapons, it often causes bloodshed. Đổ máu, and of course people will die. Next one, we have the word emperor. Emperor, emperor. Emperor. The emperor là ông hoàng á, ông vua, hay là nó chứ tiếng Việt gọi là gì ta? Mình không gọi là vua mà nó gọi là gì ta? Emperor là hoàng thượng, nó sẽ emperor. Hoàng thượng hay là còn gọi là ông vua. Hoàng đế. Emperor. Hoàng đế, yeah, hoàng đế. Cái chữ hoàng đế là phù hợp á. So the word hoàng đế is better. Emperor. Nó bằng với từ king. Yeah, king is often used for Western countries. Cái từ king nó thường dùng cho những nước phương Tây, đúng không? Còn cái từ hoàng đế là dùng cho những phương Đông, là đúng không? Yes. China. Yeah, China, we say emperor of China. We don't say king of China, you know. We don't say that. Yes. Like emperor of Japan. We don't say king of Japan. No. Yeah. Who's the last emperor of Korea? The Joseon dynasty. Chúng ta có chữ dynasty. Triều đại. Dynasty, yep. Dynasty. Nó là triều đại. Triều đại nhà gì đó. Like for example, the Nguyễn dynasty. Elizabeth dynasty. No. No, we don't say Elizabeth dynasty, I think. Nó gọi là cái thời gì ta? Anyway, I forgot it. The Nguyễn dynasty is the last dynasty in Vietnam. It ended. Who's the last king of? Who's the last emperor of Vietnam? Nguyễn Bảo Đại. Yes, with Bảo Đại, Emperor Bảo Đại. Emperor. Yes. Emperor Bảo Đại. Bảo Đại, Emperor or Emperor Bảo Đại. Which one is better? I think Emperor before.
Oh. Because we say Queen Elizabeth, Oh, King yeah. George. So Emperor Bảo Đại. Yeah. Yes. So it ended with Emperor Bảo Đại. He was not a good king, but he was not good. He was not that good of an emperor. He is the puppet emperor. Of course he's a puppet emperor, of course. Đương nhiên ông là vua bù nhìn rồi. Of course. And his wife is one of the most beautiful women in Vietnam. Nam Phương. What's her name? Hoàng hậu. Empress. Yeah, Empress. Empress Nam Phương. Hoàng hậu Nam Phương, Hoàng hậu. Empress Nam Phương is one of the most beautiful And women in intelligent. Vietnam. Yes. Okay, major power. So the word major and minor. Minor means small, major means big. Major powers means những cường quốc, những quốc gia mạnh á. So strong countries, major powers. Next one, colonial powers. Những cường quốc, những đế quốc. Colonial nó liên quan đến colony, thuộc địa các thứ. So colonial means it's related to colony. So colonial powers, những đế quốc, tức là những cái nước mà nó chuyên đi chiếm nước khác mà nó mạnh lắm á. So colonial powers include like France, Germany, Britain, what else? Japan, Russia, who else? Nó còn nhiều cái nữa. Spain, Portugal, Belgium, nước Bỉ, nước Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha đó nha. How about the Mongolian? No, not Mongol. Because the Mongol were not in the age of colonialism. Quân đội của Mông Cổ nó không nằm trong cái thời mà thời thuộc địa nha các bạn. So thời thuộc địa, like colonial times was colonial times started around the time that Columbus discovered the land of America. 1500 mấy á, like 1570 something. That's when Columbus discovered the land of America. That is the start of colonial times. Around that time. Cái thời đó là cái thời bắt đầu thời thuộc địa. Và nó kéo dài đến tận là hình như là 1900 bao nhiêu á. Like it's ended around 400 years later. So Mongol Empire, they were not in that time. So nah. Cái từ England với từ Britain là nó giống hay khác? England and Britain, let's check it out. Còn the United Kingdom á, em biết là nó bao gồm Scotland. Yes. Scotland, United Kingdom, the United Kingdom is Scotland, Wales, Northern Ireland and England. Yes. So England and Britain the same. Britain is a landmass where England is. England is one country. Cái chữ Britain nó là cái đất nơi mà nước Anh nằm trong đó. Đất Anh. Còn England là một đất nước. So basically they are the same thing, I think. But the UK is four countries, you know. How many Great Britain. Sorry? How many countries in the Commonwealth? Khối thịnh vượng chung. I remember the newspaper says is 11 countries. Yeah. Hello, so, Canada, India. Canada, America, United States of America, Britain. No, United. Australia. New Zealand. New Zealand. Yes. A lot. India. No, I don't think it's India. Khối thịnh vượng chung nó phải giàu chung nha. Yes. So if it's in the Commonwealth, they need to be equally or more or less wealthy like each other, you know. You wouldn't want to have a poor country to join your rich friends, right?
Yes. Sao không muốn có một đất nước nghèo tự nhiên tham gia vô, bạn bè giàu có hết, có một nước nghèo vô để gánh nuôi nó hả? You don't want a poor country to enter like a commonwealth, so no. Okay, so we will do this one on Monday, okay? A brief history between France and Vietnam, một cái lịch sử ngắn giữa nước Pháp và nước Việt Nam. So it's not that short, but we will do it, okay? Okay. And we, I don't think we have any more. Oh, we have one audio files. Okay, this is a very difficult topic, so maybe we will have to spend more than 2 occasions, okay? Có thể mình đã không 2 buổi không kịp đâu. Cái bài này là một bài rất là khó và rất quan trọng, cho nên là thầy phải dạy nhiều. This is a very difficult and a very hard topic, so maybe it will take 3 sessions, okay? Okay. Okay. I agree with that. Is that a lot to know today? Maybe no. Maybe you know a lot already, so. Thiệt sự cái bài rất là khó luôn á. I need to watch and spend a lot of time to watch your video a lot of times. Thank you. No, it's my mission. Of course, everyone has to do that if they learn at my place. Okay, I'll see you on Monday, okay? Yes. Okay, so Monday we'll do this one, a brief history, and then try to finish everything, okay? Yeah. Yes. Bye. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.